Sao? Gì? Okay. Are you okay? Em á hả? I'm okay. Em sao? Chanh. Ngột xả à? Hát ABC xong đi. A B C D. Quay đây hát mới nghe. ABC xong đi. A B C xong. Hot. Cái gì á? Hả? Chanh. What was that? Đó em lấy nè. A little. A B C xong. Cục á kìa, hai phải. Cái phải. Head, shoulder, knees and toes đi. Yes, yes, yeah. Giỏi. Hát bài Chubby Chin đi. No, no, no. What do I want to do you? That's all I took about. Jingle Bell đi. Chăm. What do you do, huh? That's all I took about. Dạ Chăm. What would you do? Cái đứa nó sao? Dạ Chăm đi. Dạ. Đến đi. One. Các bạn, đi đâu? Cái sao nó hot? Chúc kìa. Chúc à. Dạ Chúc. Dạ Chúc. Cắt cái máy ngủ. Cắt cái máy ngủ quá. Chúc. Ngậm cái gì mà cũng ngậm. Ai à. Bò hả? Hả? Bò đâu? Bò đâu? Lấy bò coi. Anh bò. Anh này đi xe nó bò. Đi đâu vô đó rồi? Chị. Ra đây. Trúc. À. Trúc à. Hey, there's no ball soccer ball. Dạ. Lấy bò cho em nha. Yes. Hey, there's a soccer ball. Soccer ball hả? There's a soccer ball. Hả? A ball. Bò.